อ
gọi không nghe thấy đâu. Không biết là số tiền bao nhiêu. Trên còn có cả cước à. Gọi mà không nghe thấy, ngồi đây chờ xem có thấy quay lại tìm. Sao mà lâu thế không thấy về tìm tiền nhỉ? Alo. Lâu đâu. Giờ ở kia mà chị gọi em không thấy thưa, mà gọi chờ mãi không thấy về, chị tưởng là sao em không quay lại. Đấy đi đưa hai đứa cháu đi mua đồ thế là rơi mất tí. Em kể cho tiền xong đủ chưa? Tiền của em vẫn đủ chị ạ. May quá chị nhặt được. Thế Lần bây sau giờ đi thì chú ý một tí. vâng, em cảm ơn chị nhiều lắm, đưa một ít Thôi chị không tiền lấy cho đâu. chị mang đi mua đồ ăn. Ông Chị chị lấy không lấy đi. đâu. Không, chị không lấy Chị đâu. lấy đi. Không. Coi như là chị nhặt được giúp em Không. cảm ơn nhiều rồi. Thôi Đây, chị không lấy đâu, em cứ lấy cất đi đi. chị. Không, chị không lấy đâu, em cứ cất đi. Thế em cảm ơn nhá. Dạ vâng, Em không xin sao. lại nhá. Lần sau đi chú ý một tí. Ok. Thế em cảm ơn chị, em đi đây. Lần Cảm sau ơn đi chị nhiều nhá. chú ý một tí. Vâng. Thế em đang đưa hai đứa cháu ra ngoài mua đồ.